première présentation est vraiment valable pour toutes les structures, toutes les régions anatomiques ostéo-articulaires, avec quelques petites adaptations pour certaines anatomies, mais c'est vraiment la base de ce qui nous permettra de travailler sur toutes les articulations. Thì cái phần cái nguyên lý mà căn bản này á, thì nó cũng bao trùm chung cho hết tất cả các cái phần khác của xương khớp. Đó, thì mỗi một cái phần riêng, mỗi một cái phần xương khớp riêng thì nó có thể có một cái chút xíu nó hơi khác, nhưng mà những cái phần mà căn bản nhất ở đây thì các bạn có thể áp dụng cho tất cả các cái phần của xương khớp. Alors juste avant de commencer, cette slide pour rappeler une chose, quand nous avons commencé l'IRM ostéo-articulaire il y a environ une trentaine d'années, une IRM de genou, ça prenait à peu près 30 minutes. 30 minutes pour un patient, pour rester immobile dans la machine, c'était un temps extrêmement long. Nhìn lại về lịch sử thì mình bắt đầu mình làm cái cộng hưởng từ cho cái phần xương khớp á, là cách đây khoảng 30 năm rồi. Thì vào cái thời điểm là cách đây 30 năm muốn làm một cái cộng hưởng từ của cái bụng gối á, thì bệnh nhân phải nằm ở trong máy khoảng 30 phút. Thì 30 phút mà không có phải bất động, không có được di chuyển, vì đó là một cái khoảng thời gian rất dài. À l'heure actuelle, pour le même type d'exploration, le temps des séquences dure un petit peu plus que 4 minutes. Với hiện nay á, thì cái tiến bộ về mặt kỹ thuật thì cái thời gian mà mình làm thì nó sẽ nhanh hơn nhiều. Alors toutes ces améliorations ont bien évidemment sont dues à l'amélioration du matériel et en particulier à l'amélioration de ce qu'on appelle les antennes de surface. Cái sở dĩ mà mình làm nhanh được á, mình làm nhanh hơn nhiều á, thì dĩ nhiên là cái máy nó cũng có nhiều cái tiến bộ về kỹ thuật, và thứ hai nữa là nhờ cái coi mà cái coi mình gọi là coi bề mặt. Pour chaque anatomie, pour chaque articulation, il vous faudra en fait utiliser une antenne qui sera dédiée à cette articulation, que ce soit l'épaule par exemple, ou la main, ou le genou. Et ces antennes sont extrêmement importantes. Ở mỗi một cái vùng giải phẫu khác nhau thì chúng ta cần có những cái coi chuyên dùng cho đặt, nghĩa là dùng riêng cho cái vùng đó. Ví dụ như cái coi dùng cho vai, hoặc là cái coi dùng cho gối, hoặc là cái coi dùng cho bàn tay. Thì nếu mà chúng ta có những cái coi chuyên dùng cho từng vùng thì cái đó rất là quan trọng. À l'heure actuelle, nous travaillons avec des antennes multi-éléments, et en moyenne, ces antennes ont à peu près 16 éléments, ce qui nous permet de très nettement améliorer la résolution anatomique des régions étudiées et aussi en même temps de diminuer le temps d'exploration. Hiện bây giờ thì những cái coi của mình á, thì nó gồm có nghĩa là 8 đến 16 cái phần nhỏ nó kết nối lại với nhau. Thì và cái mà mình hay thường xài nhiều nhất á, là bây giờ nó có 16 cái phần nhỏ để kết lại với nhau. Và chính nhờ như vậy á, thì cái độ phân giải trong không gian nó rõ hơn nhiều, và cái thời gian để mình thực hiện á, nó cũng nhanh hơn. Alors, on va reprendre la base des séquences qui sont utilisées en ostéo-articulaire. Ce sont globalement, à peu de choses près, toujours le même type de séquence, et on va un petit peu s'arrêter sur ces séquences fondamentales. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua về các cái chuỗi xung mà mình dùng trong xương khớp. Thì đây là những cái chuỗi xung căn bản, gần như là lúc nào mình cũng xài những cái xung này hết. Les séquences les plus importantes sont les séquences dites en écho de spine. Cái xung căn bản đầu tiên đó là cái xung spinaco. Avec différentes pondérations. Alors il y a la pondération T1. Donc la pondération T1, c'est une pondération pour laquelle le temps de répétition, le TR, est relativement court, et le temps d'écho est lui aussi relativement court. Cái xung mà spinaco đầu tiên hết là cái xung mà thiên T1, thì trong đó là cái tia với cái tia, hai cái đều ngắn. Sur ces séquences, qui sont des séquences fondamentales en IRM ostéo-articulaire, la graisse, l'ensemble de la graisse apparaît en hypersignal, elle est blanche, et l'eau apparaît en hyposignal, elle est noire. Cái xung T1 mà spinaco này á, là một cái xung căn bản ở trong cộng hưởng từ xương khớp. Ở cái xung T1 này thì mỡ nó sẽ tăng tín hiệu, tức là nó màu trắng, còn nước thì nó giảm tín hiệu, tức là nước màu đen. Ce
Ce sont des séquences qui sont très intéressantes sur le plan anatomique, mais surtout qui nous permettent d'analyser le signal de la moelle osseuse et qui vont nous permettre d'analyser toutes les tumeurs osseuses. Et ce sont des séquences aussi qui permettent l'injection de produits de contraste. Cái xung T1 này, cái ích lợi của nó là để cho chúng ta đánh giá về mặt giải phẫu. Thứ hai nữa là cái xung này nó có lợi trong những cái trường hợp mà chúng ta đánh giá về cái phần tủy xương ở tất cả các vùng. Thứ ba nữa đó là cái xung T1 này mình sẽ dùng trong cái trường hợp mà mình có tiêm cái thuốc tương phản thì mình sẽ coi cái cách bắt thuốc của cái thương tổn sau khi tiêm thuốc tương phản. Alors, la plupart des phénomènes pathologiques sur ces séquences vont apparaître en hyposignal, c'est-à-dire à peu près le même signal que l'eau ou le muscle. Donc systématiquement, si on veut mettre en évidence les phénomènes pathologiques, il faudra sur ces séquences-là systématiquement injecter du produit de contraste. Thường thì đa phần các cái thương tổn thì nó đều giảm tín hiệu ở trên cái hình T1, tức là tín hiệu của nó gần giống như nước hoặc là giống như cơ. Cho nên là để nhận ra những cái thương tổn này nó dễ dàng hơn thì chúng ta cần phải có tiêm cái thuốc tương phản. Alors les autres pondérations utilisées qui sont extrêmement intéressantes pour nous en pathologie articulaire sont la densité protonique. La densité protonique, on va garder un TE qui est relativement court, mais par contre on va commencer à allonger le temps de répétition de TR. Một cái xung căn bản thứ hai cũng quan trọng trong cái cộng từ xương khớp, đó là cái xung PD, proton density. Thì trong cái xung này cái TI nó ngắn, trong khi đó thì mình sẽ làm cho mình chọn cái TA nó dài hơn một chút. Ces séquences-là sont très intéressantes en pathologie osteoarticulaire parce qu'on n'aura pas besoin d'injecter de produits et elles seront particulièrement sensibles à tous les phénomènes dégénératifs, inflammatoires et tumoraux. Xung này nó có cái hay là cái xung này mình không cần phải tiêm thuốc tương phản, và cái xung này nó cũng rất là nhạy với những cái bệnh lý thuộc về viêm hoặc là bệnh lý về u. C'est la séquence de référence en pathologie du genou pour mettre en évidence les lésions méniscales. Đây là một cái xung căn bản, cái xung mà để cho mình đánh giá, để cho mình xem xét về cái thương tổn của cái sụn trên, của cái gối. Enfin, la dernière pondération qui est très souvent utilisée et que, à titre personnel, moi j'aime beaucoup, c'est ce qu'on appelle la pondération T2. C'est-à-dire que cette fois-ci, on va garder un TR qui est long et on va aussi allonger le temps d'écho. Một cái xung cũng rất là thú vị ở trong cộng từ xương khớp, và tôi cũng rất là thích cái xung này, đó là cái xung T2. Thì trong cái xung T2 thì cái TA và cái TI nó đều dài. Le problème de ces séquences-là, c'est que les pathologies vont être en hypersignal, vont être blanches, et que la graisse va rester en signal soit intermédiaire, soit en signal élevé, et l'eau va être en hypersignal cette fois-ci. Elle va être très blanche. Cái vấn đề là trong cái xung T2 này thì nước nó tăng tín hiệu cho nên nó màu trắng, còn cái mỡ thì tín hiệu trung gian hoặc là nó cũng trắng luôn. Cette séquence est très sensible à tout ce qui est lésions inflammatoires et tumorales. Par contre, elle apparaît beaucoup plus spécifique, par exemple, que la séquence en densité protonique. Cái xung này thì nó cũng nhạy với những cái thương tổn mà viêm hoặc là thương tổn u. Và một cái nữa đó là dùng cái xung T2 này để mình xác nhận lại những cái thương tổn mà mình nghi ngờ trên cái hình PD. Alors, ces séquences-là en spinéco, qui sont des séquences très anciennes, ont comme principal inconvénient d'être relativement longues. Những cái xung này thì chúng ta đã dùng từ rất là lâu rồi. Đó, và một cái nghĩa là bất tiện của cái xung này là cái thời gian làm nó bị dài. Grâce aux techniques et en particulier aux antennes multidétecteurs, on a pu très nettement accélérer ces séquences qui sont maintenant dénommées turbo ou fast spinéco. Và bây giờ thì với những tiến bộ của kỹ thuật, với những cái loại coi mới có nhiều cái thành phần thì mình có những cái xung nhanh hơn, đó là cái xung turbo spinéco hoặc là fast spinéco. Ces séquences conservent les mêmes intérêts et les mêmes caractéristiques que la séquence en spinéco, avec simplement
la plupart du temps une graisse qui apparaît relativement intense en hypersignal. Or, la pathologie qu'on veut mettre en évidence va être elle aussi en hypersignal, ce qui fait qu'on va être confronté là cette fois-ci à un inconvénient. On va augmenter le signal de l'environnement et donc vraisemblablement moins bien mettre en évidence les anomalies de signal des lésions. Với cái xung mà cái turbospinico hoặc là plasticeo này thì cái thời gian mình làm nó có nhanh hơn một chút và nó nhạy với những cái thương tổn viêm, và trong cái xung này thì cái mỡ nó cũng trắng lên đó. Như vậy thì cái này nó cũng có một cái nghĩa là hơi khó chịu, hơi bất tiện, là tại vì những cái thương tổn thì nó cũng trắng và cái mỡ của mình cũng trắng, cho nên nhiều khi mình khó phân biệt. Donc on va voir qu'on a très nettement, grâce à ces séquences-là, amélioré la résolution temporelle, mais malheureusement on a diminué la résolution en contraste, mais on va pouvoir trouver d'autres moyens de résoudre cette problématique. Như vậy thì cái xung này thì nó lợi về cái độ phân giải trong thời gian, nhưng mà cái phần mà về tín hiệu thì nó hơi giảm, cho nên là chúng ta sẽ tìm những cái cách khác để chúng ta khắc phục. Alors voilà, par exemple, ce qu'on pouvait voir avec ce type de séquence en turbospinico, on a un patient ici qui c'est un rachis thoracique, et on voit c'est un patient qui présente une pathologie néoplasique avec ici une lésion secondaire, une métastase au sein de la vertèbre. C'est une séquence en pondération T1, donc la graisse est en hypersignal, le liquide est en hyposignal et la lésion est en hyposignal. Đây là những cái hình ở cái xung spinico, thì trong trường hợp này đây là một cái cột sống của một cái bệnh nhân có đã biết trong cái bệnh cảnh là có một khối u, thì đây là một cái trường hợp di căn cột sống. Thì đây là cái xung T1 thì cái tủy xương nó trắng, trong khi đó nước của cái dịch não tủy này thì nó màu đen, và cái chỗ mà cái di căn, cái chỗ thương tổn này thì nó lại giảm tín hiệu, tức là tín hiệu của nó gần bằng giống như nước. Si on réalise une séquence en turbospinéco-pondéré T2, ici le liquide est en hypersignal, on voit que la graisse, aussi bien la graisse sous-cutanée que la graisse contenue dans les vertèbres apparaît en hypersignal et on fait disparaître la lésion. Bây giờ nếu chúng ta làm cái xung mà gọi là turbospinico mà ở thiên T2 thì chúng ta thấy là dịch não tủy nó màu trắng, là nước màu trắng, mỡ ở dưới da màu trắng và mỡ ở trong tủy xương cũng trắng. Đó thì vì những cái đặc điểm mà mỡ nó cũng trắng, cho nên là nó làm xóa mất đi cái thương tổn của mình khó mới nhận ra được là nó có bất thường, có thương tổn. Donc ces séquences sont très intéressantes parce qu'elles sont très courtes, mais il faut faire attention quant à leur maniement. Như vậy thì cái xung này mình làm rất là nhanh đó, nhưng mà cẩn thận cái coi chừng cái có những cái thương tổn, nếu mình không khéo thì mình sẽ bỏ sót. D'autres types de séquences qui sont utilisées sont ce qu'on appelle les séquences en écho-gradient. Một cái loại xung thứ hai mà chúng ta dùng đó là cái xung gọi là echocrayon. Alors ces séquences-là sont très intéressantes sur des machines à bas champ, à 0,3, 0,5, 0,6 Tesla, voire éventuellement à 1 Tesla. Cái xung mà echocrayon này thì nó rất là hay ở những cái máy mà gọi là từ trường thấp khoảng 0,3 đến 0,5, thậm chí là coi như là dưới 1 Tesla. Parce qu'elles ont pour intérêt d'être extrêmement rapides. Vì những cái xung này rất nhanh, thực hiện rất nhanh. Le seul problème, c'est qu'auparavant, en spinéco, on avait des paramètres où il fallait qu'on maîtrise ce qu'on appelle le temps de répétition, le TR, et le temps d'écho, le TE. Thì đối với cái xung này thì chúng ta phải làm chủ, chúng ta phải làm sao đó điều chỉnh được các cái thông số về PA, PE. Là, cette fois-ci, avec l'écho-gradient, on a toujours le TR à maîtriser, toujours le TE, mais en plus, on a ce qu'on appelle l'angle de bascule ou l'angle alpha, ce qui est un troisième paramètre, ce qui rend cette séquence-là particulièrement difficile à parfaitement maîtriser pour bien connaître la pondération. Thì như nãy có nói đó là trong mỗi cái xung thì mình phải làm sao đó điều chỉnh cái PA, cái PE, và đối với cái echocrayon thì mình còn chú ý nữa cái góc lệch, hoặc gọi là cái góc alpha. Như vậy thì đối với cái xung mà echocrayon thì mình có 3 cái thông số mà mình cần phải làm chủ, cần phải điều chỉnh được để mình có một cái hình đúng như cái ý mình muốn.
elles posent ces séquences-là beaucoup de problématiques parce qu'elles sont très sensibles à ce qu'on appelle les inhomogénéités de champs magnétiques. Et ça, c'est extrêmement important en pathologie ostéo-articulaire. En plus, elles sont sensibles au flux et au déplacement nitidien, ce qui va poser des problématiques pour l'exploration du rachis. Et enfin, elles sont sensibles à ce qu'on appelle l'artefact de déplacement chimique, et un artefact tout à fait spécifique à la pathologie ostéo-articulaire qu'on appelle l'artefact d'angle magique. Cái xung mà ecocardiogram này á, thì nó có những cái vấn đề mà mình cần phải biết là cái xung này nó nhạy với những cái vùng mà gọi là cái từ trường nó không có đồng nhất, hoặc là nó nhạy với những cái chất nhạy từ. Thứ hai nữa đó thì cái này nó cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm khi làm cái động từ mà xương khớp. Thứ hai là cái xung này nó cũng nhạy với cái dòng chảy và nó gây ra những cái gọi là những cái artifact, đặc biệt là khi mình khảo sát cái phần cột sống thì vì có cái dịch não tủy nó lưu thông cho nên là nó có thể gây ra những cái artifact là dòng chảy. Thứ ba nữa là một cái artifact gọi là độ lệch hóa học, nó tạo ra một cái góc gọi là góc ảo, thì đây cũng là một cái đặc điểm rất là riêng trong cái cộng hưởng từ xương khớp. Alors voilà par exemple les problématiques auxquelles on est confronté avec ce type de séquence. Donc ici c'est un patient qui avait bénéficié d'une intervention chirurgicale sur le rachis avec la mise en place de matériel métallique. Et vous voyez que cette séquence en écho de gradient T2 ne vous permet pas du tout d'explorer l'environnement du matériel chirurgical. Si vous voulez bien mieux apprécier ce qui se passe autour du matériel, il faut impérativement réaliser une séquence en turbospinnéco qui est beaucoup moins sensible aux inhomogénéités du champ magnétique. Thí dụ như đây là một cái trường hợp một bệnh nhân đã mổ cột sống rồi và đã đặt những cái dụng cụ ở trong dụng cụ bằng kim loại ở trong cái cột sống, thì nếu mình dùng cái xung T2 ecocardiogram thì các bạn thấy nó sẽ tạo ra những cái xảo ảnh, những cái artifact và mình không có thể đọc được cái gì ở trong cái này hết. Đó, trong cái trường hợp này á, bắt buộc các bạn phải làm cái xung turbospinnéco T2. Đó thì mình vẫn còn thấy được những cái cấu trúc ở xung quanh những cái phần mà của kim loại. Đó, nghĩa là đặc điểm của cái hình mà T2 ecocardiogram là nó rất nhạy với cái chuyện mà từ trường không có đồng nhất. Alors, ce sont toutefois des séquences qui sont intéressantes si on veut faire des acquisitions extrêmement rapides et qui nous permettent en particulier d'analyser la dynamique de rehaussement des phénomènes tumoraux lorsqu'on injecte du produit de contraste ou par exemple des synovites dans la polyarthrite rhumatoïde. Cái xung này nó khi mình thực hiện cái thời gian rất là ngắn, mình làm rất là nhanh, cho nên là nó rất là có ích lợi trong cái trường hợp mà mình tiêm cái thuốc tương phản mà mình muốn khảo sát động, tức là khảo sát động học của bắt thuốc tương phản. Đó, ví dụ như trong những cái đặc biệt là trong những cái bệnh lý mà về viêm hoặc là những cái bệnh lý về u, mình muốn khảo sát cái phần động học của thuốc tương phản thì mình sẽ dùng cái xung T2 ecocardiogram này. Alors voilà par exemple un exemple sur un pied où on a cette séquence qui est réalisée avant injection. Donc c'est une séquence où on reconnaît ici les métatarsiens. C'est pas une très belle image parce que cette image est acquise en seulement une seconde. Simplement, elle va nous permettre de analyser la cinétique de rehaussement. On voit ici un produit de contraste qui a été injecté et qui va opacifier ici cette petite artère. Et vous voyez qu'on avait ici une plage en hyposignal. Et rapidement, cette plage va se rehausser quasiment dans le même temps artériel. Et sur un temps un peu plus tardif, on va avoir une prise de contraste extrêmement intense, ce qui nous permet de caractériser la vascularisation des lésions. Đây là cái trường hợp mà mình chụp cái hình ở cái phần bàn chân, thì các bạn thấy là cái độ phân giải của cái hình ở đây nó không có được đẹp lắm, tại vì cái hình này làm chỉ có 1 giây thôi. Tuy nhiên một cái mình quan tâm trong đây là cái phần động học của cái thuốc tương phản. Thì ví dụ như trong cái trường hợp này thì đây là một cái mạch máu và ở đây là mình có một cái thương tổn. Thì sau khi mình tiêm cái thuốc tương phản thì mình thấy rất là nhanh, mình có một cái động mạch nhỏ. Có một cái động mạch nhỏ nó bắt thuốc ở đây và cái thương tổn nó cũng bắt thuốc, và sau đó thì cái thuốc ở trong cái động mạch, còn cái thương tổn thì cái thuốc bắt rất là nhiều. Như vậy thì mình có thể nói rằng là cái thương tổn này được có rất nhiều mạch máu nuôi. Alors, ce que je vais dire là est valable pour toutes les structures anatomiques qu'on va
étudier au cours de ces 2 jours, ce sont les fondamentaux de l'interprétation. Bây giờ nói về lý giải các cái hình ảnh để mình có thể đọc cái kết quả đó, thì những cái điều mà tôi trình bày ở đây á, thì nó đúng hết cho tất cả các cái cấu trúc giải phẫu của cái phần xương khớp mà chúng ta sẽ bàn tới trong 2 ngày, hôm nay và ngày mai. Thì đây là những cái khái niệm căn bản nhất. En ostéo-articulaire, tout ce qui est pathologique en général va apparaître en hypersignal, en densité protonique et en T2, avec en particulier tout ce qui est liquidien va apparaître très hyper en pondération T2. Trong cái bệnh lý về xương khớp thì gần như tất cả những cái tương tổn mà bệnh lý nó đều tăng tín hiệu trên cái hình PD và trên hình T2. Trong những tương tổn đó thì nước, những cái gì mà thuộc về nước đó thì nó là rất là tăng tín hiệu trên hình T2, còn những cái còn lại thì nó sẽ là giảm tín hiệu. En pondération T1, la pathologie va apparaître soit hypo-intense, soit iso-intense, soit hyper-intense en fonction de l'environnement et de la localisation de la lésion. Còn nếu mà trên hình T1 đó thì các cái tương tổn nó có thể là giảm tín hiệu, có thể là tín hiệu trung gian hoặc là tăng tín hiệu tùy theo cái tương tổn đó nó ở cái vị trí nào và coi như là các cái cấu trúc ở xung quanh của cái tương tổn đó thì cái tín hiệu của tương tổn nó có thể thay đổi. La plupart des lésions en pondération T1, si on injecte du produit de contraste, elles vont se rehausser, et c'est particulièrement vrai pour les tumeurs malignes et les tumeurs bénignes, tout en sachant que le rehaussement n'est pas forcément un critère discriminant pour faire le diagnostic entre processus malin et processus bénin. Trên cái hình mà T1 có tiêm thuốc tương phản đó thì những cái tương tổn đa số là nó đều bắt thuốc tương phản hết, dù nó là cái tương tổn lành tính hoặc là tương tổn ác tính. Cho nên là cái việc mà một cái tương tổn nó có bắt thuốc tương phản thì đó không phải là cái tiêu chuẩn để chúng ta phân biệt đây là bệnh lý lành tính hay bệnh lý ác tính. Alors comme souvent en médecine, il y a des fondamentaux, il y a des lois, mais il y a aussi des exceptions. Thì nó y khoa thì nó cũng giống như tất cả mọi cái vấn đề khác, thì nghĩa là nó có những cái luật chung, áp dụng chung, nhưng mà nó cũng có những trường hợp ngoại lệ. En particulier, toutes les structures qui sont particulièrement riches en calcium vont apparaître en hyposignal T1 et en hyposignal T2. Tất cả những cái cấu trúc mà có nhiều canxi thì sẽ giảm tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu trên T2. Le sang, et en particulier du fait de la méthémoglobine, va apparaître de signal variable en pondération T1 et T2 et au cours du temps. Máu thì trong đó nó có cái méthémoglobine thì tín hiệu của nó sẽ thay đổi trên hình T1 và trên hình T2 tùy theo cái thời gian mà xuất hiện cái máu đó. Le fer, tout ce qui est extrêmement riche en fer, c'est-à-dire toutes les pathologies du type hémochromatose ou par exemple en pathologie ostéo-articulaire, la synovialo-nodulaire, le fer va apparaître en hyposignal T1 et hyposignal T2, ce qui est assez spécifique. Những cái tương tổn mà nó có chứa nhiều sắt, ví dụ như những cái trường hợp mà bệnh ứ sắt hoặc là cái viêm màng hoặc dịch thể lông nốt thì sẽ là giảm tín hiệu trên hình T1 và giảm tín hiệu trên hình T2. Enfin, il faut savoir que la fibrose, qui est un phénomène que l'on rencontre couramment pour les pathologies ostéo-articulaires, en ce qui concerne les cicatrices, les traumatismes, en ce qui concerne ce qu'on appelle les masses résiduelles, notamment dans les tumeurs traitées, ou ce qui concerne les tumeurs desmoïdes, cette fibrose, elle va apparaître soit hypo, soit iso-intense en T1, soit hypo-intense en T2, et elle peut se rehausser au début et progressivement prendre de moins en moins de contraste au cours du temps. Những cái thương tổn mà mình gọi là những cái thương tổn sơ hóa, có thể là một cái sẹo sau chấn thương hoặc là một cái thương tổn của lymphoma sau khi điều trị còn sót lại, hoặc là những cái gọi là u bì thì sẽ là giảm tín hiệu hoặc là tín hiệu trung gian trên hình T1, giảm tín hiệu trên hình T2, và cái bắt thuốc tương phản ấy, thì nó có bắt thuốc ở cái giai đoạn đầu hoặc là cái về sau thì nó có bắt thuốc vừa phải thôi. Si vous avez bien assimilé tout ça, si vous avez bien compris tout ça, ces fondamentaux d'interprétation et puis les bases des séquences auparavant, le cours est terminé.
Nếu như mà các bạn nắm được những cái mà tôi vừa mới trình bày, tức là ví dụ như là cái thương tổn nào thì cái tín hiệu của nó ra làm sao như tôi vừa mới trình bày đây, và mấy cái slide trước mà tôi nói về đặc điểm của các cái loại xung, thì như vậy là các bạn có thể đọc được kết quả của tất cả các cái thương tổn rồi, và cái bài của mình kết thúc. Merci. Cảm ơn. En fait, c'est beaucoup plus subtil que ça. Alors, vous avez vu qu'on avait ces séquences qui sont très intéressantes, qui nous ont permis d'accélérer en fait les temps d'acquisition, qui sont ces séquences en turbo spin echo. Mais le problème de la séquence en turbo